Chào anh em thợ máy và các bạn. Hôm nay tiếp tục một vài vấn đề trên chiếc xe Way 100. Cụ thể đây là Way RS 100 đời trước các bạn nhé. Tôi sẽ chia sẻ cho các bạn một vài vấn đề trên chiếc xe này, mời các bạn chú ý theo dõi các bạn nhé. Thì hôm nay lại thêm một cái vấn đề ở trên dòng xe số phổ thông này các bạn. Đó là cái giảm xóc bên này. Là quay gần đây một tí. Là nó ra dầu ra nhớt ở trong này, nó phòi qua đây. Nó phòi hỏng hết rồi các bạn nhé. Clip trước tôi cũng có một video ở trên chiếc xe Jim Việt. Hôm nay là trên chiếc xe Way 100 đời trước các bạn nhé. Bị ra dầu ra nhớt ở cái giảm xóc này. Hôm nay tôi sẽ xử lý cái chiếc này và chia sẻ thêm với các bạn về cái vấn đề giảm xóc trước này hay bị ra nhớt các bạn nhé. Cũng như clip ở chiếc xe Jim mấy hôm trước tôi cũng đã đăng lên các bạn nhé. Bạn nào mà chưa được xem video đó thì mời các bạn vào đăng ký kênh để xem video đó các bạn nhé. Video trước là tôi làm trên chiếc xe Jim, hôm nay là chiếc xe Way 100 và hôm nay làm chủ yếu chia sẻ thêm với các bạn nhé. Thì cũng như tương tự như clip trên chiếc xe Jim thôi các bạn nhé. Ra phớt vẫn cậy phớt như chiếc xe mỗi lần các bạn nhé. Sau khi cậy phớt xong thì các bạn vệ sinh bên trong này. Và tiếp theo hôm nay cũng như clip hôm trước, và giảm xóc của xe nào cũng thế các bạn nhá. Giảm xóc của xe nào cũng vậy. Tôi sẽ rốn lại cái lò xo này. Các bạn cắt nó đi tầm cắt cái lò xo này đi tầm độ 1,5 phân thôi các bạn nhé. 1,5 phân, 2 phân thì 1,5 phân thôi. Sau đó các bạn lại xoáy nó vào. Và các bạn gài vào nhé. Đây. Sau khi mà đã vệ sinh trong này rồi các bạn nhé. Ngoài này nó bẩn như thế này thì sau khi mà lắp ráp xong thì vệ sinh rửa ráy sau. Còn khi mà chúng ta lắp ráp vào thì chúng ta vệ sinh bên trong. Cái này của tôi làm một bên thôi các bạn nhé, tại vì bên này nó chưa hỏng để nguyên các bạn nhé, không hỏng thì chẳng có lý do gì tháo ra sửa làm gì các bạn nhé, hỏng bên nào sửa bên đó. Sau đó các bạn cũng gài phanh vào như bình thường. Trên này nó có phanh chống tụt nhá. Đấy. Gài phanh xong ok thì các bạn đóng cái phớt nắp ngoài cùng này vào. Sau đó các bạn lau cái phần ti này nhá. Cái phần ti này đây, các bạn lấy cái rẻ các bạn chỉ cần vuốt một phát là sạch, không còn tí đất nào luôn. Sau đó lại nắp vào như bình thường. Đó. Đây, ốc của đáy các bạn nhé. Đây là tôi tháo theo kiểu của tôi các bạn nhé. Các bạn có thể bắn hai con này ra, bỏ hẳn cái giảm xóc này ra ngoài,
các bạn làm. Tôi làm theo kiểu của tôi thôi, làm như thế này các bạn nhé. Và các bạn siết con này căng căng tay một chút các bạn nhé. Đấy, sau khi đã siết xong thì bắt đầu chúng ta mới gẩy cái phanh trên, gẩy cái phanh trên này ra để chúng ta cho dầu thủy lực vào. Các bạn chú ý đoạn sau này nhé, cho dầu thủy lực cho như thế nào và như thế nào cho chuẩn. Đây nhé các bạn, trong này nó có một cái phanh. Đây, sau khi các bạn gẩy phanh ra, rồi thì các bạn bỏ cái lò xo dài ra nhé. Đó. Bởi cái đây là giảm sóc nó chỉ bị ra nhớt thôi, thì không cần phải tháo sạch sẽ ra làm gì các bạn nhé. Tiếp theo đó là các bạn đổ dầu giảm sóc các bạn nhé. Từ từ ô tô đi qua. Các bạn chú ý nhìn nhé, khi mà các bạn cho dầu vào đây thì tại sao tôi lại cắt cái chai axit ra? Bởi vì chúng tôi đã kiểm tra hết ở khu trong này dầu thủy lực nó là số lượng là bao nhiêu các bạn nhé. Tôi sẽ đổ vào đây là gần đầy, thì trong này thì chúng tôi đã thử bằng cái chén hoa hồng các bạn nhé. Cái chén hoa hồng mà chén uống nước ấy, nó chưa được đầy lắm, chưa được đầy đến miệng các bạn nhé. Các bạn cứ hiểu đơn giản là đây là cái chén hoa hồng các bạn nhé. Đổ một chén vào là dễ nhất. Các bạn đổ một chén vào. Mỗi một bên này các bạn chỉ cần cho một chén hoa hồng vào thôi các bạn nhé. Chén hoa hồng các bạn tưởng tượng như các bạn uống cái chén nước hoa hồng đi. Đấy. Rồi. Mỗi cái ống này, nhắc lại với các bạn nhé, mỗi cái ống này chỉ một chén hoa hồng này thôi. Các bạn đổ 2 chén nó sẽ đẩy đến đây, các bạn không có đi được, các bạn đi tức hết ngực, đi cứng không đi được nhá. Clip trước tôi cũng hướng dẫn các bạn làm giảm sóc không để ra nhớt rồi, nhưng mà cái vấn đề chia sẻ thêm với các bạn là vấn đề vừa xong là các bạn không được đổ nhiều dầu quá, các bạn không được đổ đầy. Sau khi các bạn đổ dầu vào đây, các bạn kéo xả cho tôi một vài lần. Sau khi kéo xả một vài lần, các bạn thả cái lò xo dài vào đây và tiếp tục kéo xả các bạn nhé. Đấy, tiếp tục kéo xả Sau khi cho lò xo dài vào đây rồi, kéo xả xong rồi, các bạn để cho nó lắng tầm độ 1 đến 2 phút. Sau đó các bạn lắp cái phanh và cái cốt trên vào là xong. Sau khi chúng ta chờ 1-2 phút cho dầu nó lắng đọng ở trong cái ống này, thì chúng ta chỉ việc lắp vào và gài phanh vào thôi là xong các bạn nhé. Các bạn đừng nắp ngay nhiều khi là hơi bên trong nó chưa ra hết. Đây. Như vậy là phanh đã gài xong, các bạn để ý nhé. Khi mà gài phanh xong là cái cốt này
nó gần như bằng cái mép ngoài này các bạn. Còn nó thụt như này là các bạn gài chưa vỡ hết, đúng chưa? Nó phải bằng cái mép này. Sau khi các bạn gài xong phanh rồi các bạn kiểm tra một lần nữa. Đấy, nó có lực này, ok các bạn ấy. Còn bên này tôi đấy, bên này vẫn còn rất là ok, chưa hỏng thì chưa động đến làm gì các bạn nhé. Và nhắc lại với các bạn lần nữa là mỗi một cái ống này các bạn cho một chén hoa hồng đến miệng đi, dưới miệng một chút là ok các bạn nhé. Các bạn cứ cho thử tập là coi như cái này là chả có tác dụng gì các bạn nhé, cứng như là cái cục sắt luôn, không có lò xo cũng chả tác dụng gì nhá. Đấy là hôm nay tôi chia sẻ thêm cái vấn đề về làm giảm xóc và đổ dầu vào đây. Các bạn đổ đúng liều lượng là ok các bạn nhé. Còn các bạn đổ nhiều thêm là cũng không được, và các bạn đổ ít quá thì giảm xóc là yếu, và các bạn đổ nhiều thì lại cứng không đi được. Đấy, như vậy là đã xong. Clip hôm nay chia sẻ thêm với các bạn về cái vấn đề giảm xóc trên chiếc xe Way 100 các bạn nhé. Bạn nào mà chưa đăng ký kênh thì mời các bạn vào đăng ký kênh. Còn chiếc xe này tôi sẽ có thêm một clip nữa về cái vấn đề bên điện, chia sẻ với các bạn clip sau các bạn nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở clip sau.